tại sao Triệu Lệ Dĩnh vẫn độc thân sau khi ly hôn? Cô ấy không thể quên Phùng Thiệu Phong sao? Vài ngày trước, khi đang lướt điện thoại, tôi bất ngờ thấy tin Phùng Thiệu Phong sắp chính thức công bố phim mới và tôi sững sờ không hiểu sao. Trong trí nhớ của tôi, lần cuối cùng anh ấy được nhắc đến nhiều là 2 tháng trước khi có tần đồn về cuộc hôn nhân chóng vánh của anh ấy với Cảnh Điềm. Lúc đó, cả mạng đều bàn tán xôn xao, nhanh quá. Nhưng chưa đầy 48 giờ sau, cả hai bên đều nhanh chóng lên tiếng phủ nhận, nói rằng tất cả chỉ là hiểu lầm và cả hai đều còn độc thân. Nhìn anh ấy bây giờ, trong lúc bận rộn quảng bá phim mới, anh ấy còn bị chụp ảnh đưa con trai Siang Siang ra ngoài. Trong ảnh, anh ấy ăn mặc rất giản dị, chỉ một chiếc áo khoác đơn giản, tóc tai không được tạo kiểu cầu kỳ. Siang Siang nắm tay anh, và khi họ đi qua một chướng ngại vật đổ sập, anh ấy thậm chí còn chạy đến đỡ anh dậy. Nhiều người bình luận bên dưới, đứa trẻ này ngoan quá. Người khác nhận xét, Phùng Thiệu Phong giờ trông thật chững chạc, hoàn toàn không còn vẻ hào hoa phong nhã ngày xưa nữa. Quay lại với Triệu Lệ Dĩnh, câu chuyện lại hoàn toàn khác. Cô vừa giành được giải thưởng lớn tại giải thưởng Phi Thiên và giải thưởng Kim Ưng, trở thành nữ diễn viên đầu tiên sinh vào thập niên 1980 sở hữu cả 3 giải thưởng truyền hình lớn. Cô nhận được vô số hợp đồng quảng cáo và hợp tác với 10 công ty, đầu tư sinh lời. Xem các cuộc phỏng vấn của cô, tôi thấy được sự quyết tâm quen thuộc. Cô nói, hiện tại tôi chỉ muốn tập trung vào diễn xuất và diễn thật tốt từng vai diễn. Ánh mắt cô sáng lên trước ống kính và cô trông thật xinh đẹp đến nỗi khó ai có thể đoán được cô đã là một người mẹ. Nhìn hai người họ bây giờ, tôi không khỏi nhớ lại lúc họ chính thức tuyên bố ly hôn 4 năm trước. Hồi đó, tôi còn than thở với bạn bè rằng sao một cặp đôi đẹp như vậy lại chia tay dễ dàng như vậy. Khi họ bất ngờ công bố giấy đăng ký kết hôn vào năm 2018, cả làng giải trí xôn xao. Triệu Lệ Dĩnh đang ở đỉnh cao sự nghiệp, không ai ngờ cô ấy lại đột nhiên kết hôn và sinh con vào thời điểm này. Còn Phùng Thiệu Phong thì luôn nổi tiếng là tay chơi, với vô số scandal, từng dính líu đến Dương Mịch, Nghê Ni và Lâm Vân. Ai cũng bi quan về cuộc hôn nhân này, nghĩ rằng sao Triệu Lệ Dĩnh lại chọn anh ta chứ? Tôi vẫn nhớ cảnh họ cùng nhau quảng bá Minh Lan chuyện. Ánh mắt Phùng Thiệu Phong tràn ngập yêu thương khi nhìn Triệu Lệ Dĩnh. Trong các cuộc phỏng vấn, anh ấy không ngừng nhắc đến vợ tôi và con trai tôi, và các bài đăng trên mạng xã hội của anh ấy tràn ngập tình cảm. Tuy Triệu Lệ Dĩnh là người ít nói, nhưng mỗi khi nhắc đến Phùng Thiệu Phong, khóe môi cô ấy lại bất giác cong lên thành nụ cười. Lúc đó, tôi thực sự cảm thấy, có lẽ một đứa con hoang đàng thực sự có thể thay đổi cuộc đời vì một ai đó, và có lẽ một cuộc hôn nhân giữa hai người mạnh mẽ mới có thể thực sự cân bằng giữa sự nghiệp và gia đình. Thật bất ngờ, chỉ hơn 3 năm sau, họ đã đi đến quyết định ly hôn. Vào tháng 4 năm 2021, hãng phim của họ đồng loạt đưa ra tuyên bố rằng họ đã ly thân trong hòa bình và sẽ cùng nuôi dạy con, mà không có bất kỳ lời buộc tội lẫn nhau hay bất hòa công khai nào, một kết quả đáng ngạc nhiên. Tuy nhiên, ai cũng thấy rõ rằng cả hai đều không ở trong trạng thái tốt nhất trong suốt thời gian đó. Năm đầu tiên sau ly hôn khá khó khăn với Phùng Thiệu Phong. Tất cả những lời ngon ngọt anh từng chia sẻ trong cuộc hôn nhân đều trở thành lịch sử đen. Sau khi ly hôn, cư dân mạng chỉ trích anh là đạo đức giả, hình tượng sụp đổ, và cơ hội trong ngành giải trí của anh cũng giảm sút rõ rệt. Ở tuổi ngoài 35, việc đóng phim thần tượng một lần nữa sẽ bị coi là xến xúa, và việc chuyển sang một vai diễn nghiêm túc hơn không hề dễ dàng. Một vài vai diễn anh đảm nhận được phản hồi khá thờ ơ, thậm chí có người còn đặt cho anh biệt danh chú Phùng, một biệt danh có phần mỉa mai. Trong suốt thời gian đó, anh hiếm khi xuất hiện trước công chúng. Thỉnh thoảng, anh được chụp ảnh cùng con trai Siang Siang. Một số phương tiện truyền thông đưa tin anh đã từ chối nhiều công việc để dành nhiều thời gian hơn cho công. Đôi khi Siang Siang bị sốt giữa đêm, anh lại một mình đưa con đến bệnh viện, xếp hàng đăng ký, cho con uống thuốc, và thức trắng đêm tất cả chỉ một mình. Tôi có một người bạn là cha đơn thân. Anh ấy nói, một người đàn ông trưởng thành nuôi con còn mệt mỏi hơn nhiều so với việc quay phim, nhất là khi con còn nhỏ, và không có ai giúp đỡ. Tôi đoán Phùng Thiệu Phong hẳn đã cảm thấy kiệt sức và đau khổ trong khoảng thời gian đó. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh dường như đã nhấn bàn đạp ga sau khi ly hôn. Thay vì chìm đắm trong cảm xúc, cô dồn hết tâm huyết vào sự nghiệp. Trong Hạnh phúc vạn nhà, cô vào vai Hà Hạnh Phúc, một cô gái nông thôn từng bước vươn lên với tinh thần táo bạo và dám nghĩ dám làm, cộng hưởng với những trải nghiệm của bản thân. Trong Gió nửa mùa hạ, cô vào vai Từ Bán Hạ, một người phụ nữ đầy tham vọng và quyết đoán, cho mọi người thấy một khía cạnh khác của cô. Tôi nhớ mình đã xem cảnh hậu trường của Gió thổi nửa hè. Để vào vai Từ Bán Hạ cho tốt, Triệu Lệ Dĩnh đã tăng cân và thậm chí còn đi trải nghiệm cuộc sống ở vùng biển, quay phim cùng đoàn làm phim dưới nhiệt độ dưới 0 độ C. Môi cô tím tái vì lạnh, nhưng cô không hề phàn nàn. Trong một buổi phỏng vấn, người dẫn chương trình hỏi cô, sau khi ly hôn, cô có thấy khó khăn không? Cô im lặng vài giây, rồi mỉm cười nói, chắc chắn là khó khăn, nhưng cuộc sống vẫn tiếp diễn. Thay vì chìm đắm trong quá khứ,
tốt hơn hết là nên làm điều gì đó có ý nghĩa. Nghĩ lại thì, cuộc chia tay của họ có lẽ đã được báo trước ngay từ đầu. Triệu Lệ Dĩnh xuất thân từ một thị trấn nhỏ ở Lang Phường, tỉnh Hà Bắc, không có xuất thân hay nguồn lực gì, cô đã nỗ lực vươn lên đỉnh cao bằng chính sự chăm chỉ của mình. Trong từ điển của cô, dựa vào chính mình là điều đáng tin cậy nhất. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong xuất thân từ một gia đình giàu có và có cuộc sống êm đềm từ nhỏ. Đối với anh, diễn xuất giống như một sở thích thời trẻ. Anh không quá cầu kỳ trong việc lựa chọn kịch bản mà chỉ quan tâm đến việc vui chơi. Hoàn cảnh gia đình cũng khác biệt. Trên mạng có tin đồn rằng mẹ Phùng Thiệu Phong không ủng hộ Triệu Lệ Dĩnh, cho rằng cô không xứng với con trai vì xuất thân nông thôn. Sau khi kết hôn, bà thậm chí còn dọn về sống chung với Triệu Lệ Dĩnh và thường xuyên gây áp lực buộc cô phải sinh thêm con. Phùng Thiệu Phong bị kẹt giữa hai bên và không thể hòa giải tốt, khiến Triệu Lệ Dĩnh vốn đã rất coi trọng sự nghiệp, càng cảm thấy kiệt sức. Tôi cũng có những người bạn như thế, mối quan hệ của họ vốn dĩ không tệ, nhưng do sự can thiệp của gia đình gốc và mục tiêu sống khác nhau, cuối cùng họ đã chia tay. Có người từ bỏ sự nghiệp vì gia đình nhưng vẫn bất hạnh, có người chọn sống thật với chính mình và sống cuộc sống họ mong muốn. Triệu Lệ Dĩnh rõ ràng là trường hợp thứ hai, cô ấy chưa bao giờ nghĩ đến việc hy sinh sự nghiệp để kết hôn, có lẽ đó là lý do tại sao cô ấy có thể nhanh chóng hồi phục sau khi ly hôn. Sự lột xác của Phùng Thiệu Phong khá đáng chú ý, anh từng mang vẻ ngoài phóng khoáng, xì căng đan nhiều hơn dự án và thiếu tập trung vào diễn xuất, nhưng sau khi ly hôn, đặc biệt là sau khi sự nghiệp xuống dốc, anh dường như đột nhiên trưởng thành hơn, anh bắt đầu lựa chọn kịch bản kỹ lưỡng hơn, không còn bám víu vào hình tượng thần tượng nữa mà thay vào đó thử thách bản thân với những vai diễn đa dạng hơn. Bộ phim Mặt trời mọc giữa trưa đã được đề cử tranh giải chính tại Liên hoan phim Venice. Tuy không phải là nam diễn viên chính, diễn xuất của anh vẫn rất đáng khen ngợi. Trong Mặt trận, vai diễn anh hùng chiến tranh của anh vừa kín đáo vừa mạnh mẽ, khiến khán giả nhận ra rằng Phùng Thiệu Phong cũng có thể đảm nhận loại vai này. Tờ báo Canh Nhật Báo khen ngợi anh đã thành công trong việc hóa thân thành một diễn viên đầy sức mạnh. Giờ đây, khi mọi người gọi anh là chú Phùng, sự chế giễu ban đầu đã phai nhạt, thay vào đó là cảm giác được công nhận. Trong một cuộc phỏng vấn hiếm hoi, anh chia sẻ về chuyện ly hôn. Tôi thực sự cảm thấy có lỗi với Triệu Lệ Dĩnh. Lúc đó, trong lòng cô ấy chỉ có gia đình và con cái. Tôi đã không làm tốt. Anh trông có vẻ tiêu tụy trước ống kính, rõ ràng đang thể hiện sự hối hận chân thành. Có lẽ con người ta vốn dĩ là vậy. Họ chỉ học cách trân trọng những gì đã mất và chỉ sau khi trải qua những vấp ngã, họ mới nhận ra mình thực sự muốn gì. Tuy giờ đã ly thân, nhưng họ đã đạt được sự thấu hiểu đáng kinh ngạc trong việc chăm sóc con. Triệu Lệ Dĩnh đã nhiều lần thông qua studio của mình kêu gọi giới truyền thông không chụp ảnh con để bảo vệ sự riêng tư của Tường Tường. Phùng Thiệu Phong cố gắng từ chối những công việc không cần thiết và dành nhiều thời gian hơn cho con. Phương pháp chăm sóc con ngoài giờ cao điểm của họ đảm bảo rằng đứa trẻ vẫn cảm nhận được tình yêu thương của cha mẹ. Và phẩm giá của người lớn như thế này thực sự hiếm có. Vài ngày trước, tôi thấy có người nói, Triệu Lệ Dĩnh trở lại sau ly hôn là một sự trở lại để trả thù, còn Phùng Thiệu Phong trở lại sau ly hôn chính là ví dụ điển hình cho sự chia tay của người lớn. Thực ra, không có sự trở lại để trả thù, chỉ là Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ từ bỏ chính mình. Cũng không có sự trở lại đột ngột của một đứa con hoang, chỉ là sau khi trải qua những thăng trầm của cuộc sống, Phùng Thiệu Phong cuối cùng đã hiểu được điều gì thực sự quan trọng trong chuyện tình cảm, không có đúng sai, cũng không có thắng thua. Có người đến với nhau để cùng nhau trưởng thành, có người chia tay để tìm kiếm hạnh phúc riêng. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong từng yêu nhau say đắm, cùng nhau trải qua những tháng ngày tươi đẹp. Sau khi chia tay, họ không hề nói xấu hay tạo ra bất kỳ vướng mắc nào. Thay vào đó, mỗi người đều tập trung vào việc sống tốt và chăm sóc con cái. Đây chính là kết quả tốt nhất có thể. Phim mới của Phùng Thiệu Phong sắp lên sóng, với phong độ và khả năng diễn xuất hiện tại, anh chắc chắn sẽ được công chúng biết đến nhiều hơn nữa. Sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh vẫn đang trên đà phát triển và cô chắc chắn sẽ mang đến cho chúng ta nhiều tác phẩm xuất sắc hơn nữa trong tương lai. Câu chuyện của họ cho chúng ta thấy rằng kết hôn hay ly hôn không phải là kết thúc của cuộc đời, mà là một khởi đầu mới. Cuộc sống giống như một chuyến hành trình, có người đồng hành cùng bạn một thời gian, có người đồng hành cùng bạn cả đời. Điều quan trọng là, bất kể bạn có ai bên cạnh hay không, bạn vẫn phải giữ vững can đảm để tiến về phía trước và nhớ yêu thương bản thân mình. Giống như Triệu Lệ Dĩnh, người không dựa dẫm vào bất kỳ ai và sống một cuộc đời rực rỡ bằng chính sức mạnh của mình, và giống như Phùng Thiệu Phong, sau khi trải qua những bối rối và thất bại, vẫn có thể bắt đầu lại và tìm ra hướng đi của riêng mình. Thế giới người lớn chưa bao giờ dễ dàng, nhưng chỉ cần bạn không bỏ cuộc và sẵn sàng nỗ lực, bạn chắc chắn có thể sống cuộc đời mình mong muốn, và những tiếc nuối và cơ hội đã bỏ lỡ trong quá khứ cuối cùng sẽ trở thành tài sản quý giá nhất trên con đường trưởng thành của bạn. Cho phép bạn trân trọng mọi thứ hơn, bình tĩnh và quyết tâm hơn trong những ngày sắp tới. Sau khi ly hôn,
Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh vẫn duy trì mối quan hệ nuôi dạy con cái hòa thuận. Họ được nhìn thấy đưa con đi khám bác sĩ vào đêm khuya, phân chia trách nhiệm rõ ràng và không bao giờ để lộ mặt con. Dù đã ly hôn, họ vẫn giữ vững cam kết vì con và gia đình. Những tương tác ấm áp khi đi du lịch cùng con thể hiện tình yêu thương của cha mẹ. Đồng Lệ Á và Trần Tư Thành cũng đã ly hôn, được nhìn thấy cùng con cười đùa và trò chuyện như thường lệ, chứng minh rằng tình yêu có thể phai nhạt nhưng tình cảm gia đình vẫn còn. Những bậc cha mẹ nổi tiếng thể hiện tình yêu thương sâu sắc nhất thông qua sự hợp tác nghiêm túc, bảo vệ con cái gấp đôi và đảm bảo gia đình không bị tan vỡ vì chia ly. Trước đó, đã có những bức ảnh Phùng Thiệu Phong đưa con đi chơi. Hai cha con trông thật ấm áp và tình cảm bên nhau, không hề có khoảng cách. Trong ảnh, cậu bé 5 tuổi đã lớn nhanh như thổi, gần chạm đến eo bố. Cậu bé tràn đầy năng lượng, và Phùng Thiệu Phong đã kiên nhẫn chăm sóc bế ẵm và âu yếm cậu bé không chút do dự. Tuy chưa chính thức ra mắt công chúng, nhưng chỉ cần nhìn thoáng qua hình ảnh và các đường nét trên khuôn mặt có thể thấy rõ đây là một cậu bé điển trai với những đường nét thanh tú, thừa hưởng hoàn hảo những nét đẹp nhất từ cả bố và mẹ. Là một người mẹ, tình yêu thương của Triệu Lệ Dĩnh dành cho con trai vô cùng lớn lao. Dù bận rộn hay mệt mỏi đến đâu, cô cũng luôn dành thời gian cho con. Đưa con ra ngoài chơi là chuyện thường ngày, và những chuyến đi chơi cuối tuần đến công viên cũng là chuyện thường ngày. Khi ông bà nhớ con, Triệu Lệ Dĩnh đã đưa con về nhà bố mẹ thăm một lát, tạo nên những khoảnh khắc gia đình hạnh phúc. Nói về Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, cặp đôi từng được coi là vàng son này, từ những ngày đầu ngọt ngào cho đến khi chia tay, đã trở thành đề tài bàn tán sôi nổi của công chúng. Thông báo kết hôn đột ngột của họ khiến nhiều người sửng sốt. Suy cho cùng, trong mắt nhiều người, Triệu Lệ Dĩnh là một nữ chính truyền cảm hứng và độc lập, trong khi Phùng Thiệu Phong lại khét tiếng lăng nhăng, dường như cả hai không cùng chung quan điểm. Với sự kiên trì bền bỉ, Triệu Lệ Dĩnh đã vươn lên từ xuất phát điểm khiêm tốn để trở thành một ngôi sao hàng đầu, hoàn toàn dựa vào chất lượng tác phẩm vững chắc. Những bộ phim truyền hình ăn khách như Sở Kiều Truyện và Hoa Thiên Cốt đã củng cố vị thế nữ diễn viên hàng đầu của cô. Điều đáng chú ý hơn nữa là hình ảnh công chúng luôn xuất sắc của Triệu Lệ Dĩnh, cô gần như không vướng bất kỳ xì căng đan nào. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong cũng liên tục cho ra mắt hàng loạt tác phẩm, và không ai ngờ rằng cuối cùng anh lại kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh, một người dường như không có quan hệ gì. Hơn nữa, cuộc hôn nhân của họ lại ngắn ngủi, không có lễ cưới và ngôi nhà chung vẫn còn là một bí ẩn. Cuộc hôn nhân kéo dài chưa đầy 3 năm, để lại vô số đồn đoán và những tiếng thở dài tiếc nuối. Tuy nhiên, dù đã kết thúc, câu nói vì con cái chúng ta vẫn là gia đình vẫn được thể hiện rõ nét qua mối quan hệ giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Sau khi ly hôn, không giống như những cặp đôi cay đắng chia rẽ nhau vì con cái, họ đã chọn cách tiếp cận hợp lý và có lợi nhất cho con cái, cùng nhau nuôi dạy con cái. Hãy dành cho con tình yêu thương gấp đôi, đảm bảo chúng lớn lên trong một môi trường lành mạnh và tràn đầy yêu thương. Thực tế, trong ngành giải trí đầy danh vọng, việc các cặp đôi ly hôn lựa chọn duy trì mối quan hệ nghiêm túc và cùng nhau nuôi dạy con cái không phải là điều hiếm gặp. Đồng Lệ Á và Trần Tư Thành là một ví dụ khác. Dù đã chia tay từ lâu, họ vẫn giữ mối quan hệ thân thiết với con trai duo. Vào ngày 4 tháng 3 năm 2025, Đồng Lệ Á được chụp ảnh đang đưa con trai duo đến studio của Trần Tư Thành. Gia đình ba người trò chuyện rôm rả, tạo nên bầu không khí hòa thuận, phá vỡ hoàn toàn định kiến về gia đình ly hôn. Vừa bước xuống xe, duo đã trở nên sôi nổi, còn Đồng Lệ Á thì điềm tĩnh, tự nhiên, giao tiếp với nhân viên mà không hề ngượng ngùng. Người ta nói rằng sau khi ly hôn, Đồng Lệ Á và Trần Tư Thành thực sự đã dành nhiều thời gian bên nhau hơn vì con trai. Họ tham dự các sự kiện ở trường, thảo luận về việc học của con, và Đồng Lệ Á thậm chí còn tiếp tục đóng phim do Trần Tư Thành đạo diễn, thể hiện mối quan hệ làm việc bền chặt. Thực ra, tình yêu có muôn hình vạn trạng, dù tình yêu có phai nhạt, tình cảm gia đình vẫn có thể trường tồn. Vì con cái, gạt bỏ định kiến, lựa chọn hợp tác và mang đến cho con một gia đình trọn vẹn nhất. Có thể đây có lẽ là tình yêu thương sâu sắc nhất mà cha mẹ có thể dành cho con.